ăn mặc hàng ngày trở nên sành điệu và tinh tế hơn với set bộ mới toanh đến từ nhà Mega Fashion. Đây là một set bộ cực kỳ xinh yêu với họa tiết kẻ ngang đen trắng trendy và thời thượng. Một em áo phông dáng suông được thiết kế phần tay bồng nhẹ nữ tính, cổ áo phong cách thủy thủ trẻ trung. Điểm nhấn là hình hoa trà được đính kết trên ngực áo, giúp em áo trông điệu đà và sang chảnh hơn. Phối cùng một chiếc quần cộc ống rộng năng động và khỏe khoắn, có túi hai bên tiện lợi. Chất hun da cá dày dặn giúp che khuyết điểm cho người mặc, đặc tính co giãn tốt giúp người mặc luôn cảm thấy dễ chịu, thoải mái nhất khi vận động. Có đủ 4 size cho các chị em dưới 68kg thoải mái lựa chọn. Với set đồ này thì chị em sẽ trở nên gọn gàng, tinh tế và có gu thời trang hơn. Minh ngay với một đôi giày thể thao đen trắng để hoàn thành bộ outfit cá tính xanh điệu và sẵn sàng xuống phố nha. Nhấn theo dõi ngay fanpage Mega Fashion để cập nhật được những mẫu thiết kế thời trang mới nhất nha.